Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng điều hòa trên chiếc Kia Morning bản 209 nhập khẩu số sàn. Và sau đây mình sẽ để máy lên. Đây, đây là bản số sàn, nhưng chiếc xe này đã được trang bị màn hình điện tử các bạn. Bản số sàn như đã được trang bị màn hình điện tử. Đây là các cái hiển thị thông số bằng một chiếc màn hình rất là nhỏ, nhưng những cái chiếc xe Hàn Quốc thường được trang bị điều hòa tự động. Nó hữu ích hơn rất nhiều so với những cái chiếc xe của Toyota hay những chiếc xe khác, đó là ngay thường là chiến sĩ điều hòa cơ. Điều hòa tự động và điều hòa cơ nó khác nhau như nào và cách sử dụng như sao, mời các bạn theo dõi cái video của mình. Thì nhìn chung điều hòa tự động hay điều hòa cơ nó cũng đều có chức năng làm mát thôi, nhưng chiếc điều hòa tự động thì nó có khả năng được lập trình sẵn và có thể lấy cái gió ngoài này, nó có nhiều lúc nó tự lấy gió trong và gió ngoài. Đương nhiên mình cũng điều khiển được, nhưng mà khi chúng ta lên xe để máy lên rồi, lồ máy lên rồi các bạn, thì chúng ta bấm chữ push auto này. Đấy. Mình bấm thử nhá. Đấy, gió nó tự tăng lên này, mình không làm gì cả, gió tự tăng lên. Đấy, tức là nó được lập trình sẵn là lúc chúng ta khởi động thì là mới vào xe nó nắng nóng, nhiệt độ nó cao, chẳng hạn nó có outside này, outside là nhiệt độ bên ngoài 29 độ chẳng hạn đấy, thì nó tự tăng cái tốc độ quạt này lên để cho thân nhiệt nó mát, và tự động giảm cái nhiệt độ làm sao cho nó nhanh mát nhất để cho cái người ở trong xe ô tô là dễ chịu nhất. Đấy, chúng ta chỉ bấm một nút thôi là auto push auto, nó sẽ tự động chỉnh. Cái gió rất là to các bạn. Đây là các cái cửa gió. Sang bên này là mở này, sang bên này mở này, bên này đóng này, bên này để đóng này, mở này. Đấy, để thổi trực tiếp vào cái người hành khách cũng như là hàng ghế sau. Đấy, rất tiếc cái xe này nó chỉ trang bị một cái cửa gió hàng trước thôi. Đây là cửa gió bên phụ à, cái cửa gió bên lái ấy. Đóng mở đấy. Đấy. Đây là mở này, đây là đóng này, mở này. Đấy, chỉnh lên chỉnh xuống này. Đấy. Đấy. Thì chiếc điều hòa này nó chỉ duy nhất trang bị cái hàng trước thôi, hàng sau thì nó không có trang bị hàng gió sau. Kể như trang bị hàng gió sau sẽ tốt hơn, ngồi sau sẽ được thổi gió thì sẽ nhanh mát hơn. Đấy, thì nó sẽ tự lấy gió trong hay gió ngoài, nó tự động điều chỉnh. Có thể nó núp thì nó lấy trong, núp gió ngoài. Đấy, còn nhiệt độ thì chúng ta có thể 18, chúng ta có thể giảm sâu hơn nữa. Đấy, 17 này. Đấy. Lao này, đấy. Khi chúng ta chữ lao này chữ thấp này, là nhiệt độ thấp thì là gió nó tăng tốc hết cỡ, nên là nó biết là người chúng ta vẫn đang nóng, chúng ta cần nhiệt độ thì nó sẽ tự động điều chỉnh cái gió này cao hết cỡ đây, gió lên cao nhất này, còn gió. Thì ngoài ra nếu như chúng ta không muốn bấm điều hòa tự động thì chúng ta có thể tắt đi. Đấy. Tắt này. Đấy. Chúng ta chỉ bật AC thôi. Đấy, là không bấm tự động nữa, cho nó tự động điều chỉnh được. Thì để 18 độ. Đấy. Và chúng ta điều chỉnh gió xuống. Đấy là bây giờ chúng ta điều chỉnh bằng tay như điều hòa cơ thôi, nhưng mà các cái nút bấm thì bằng điện tử. Đấy, xoáy lên xoáy xuống chứ không phải tạch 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 tạch. Đây gọi là điều hòa cơ. Đây, chúng ta điều chỉnh nhiệt độ xuống thấp chất này, được chưa? Lên cao hơn tí này. Đấy. Điều hòa ô tô là chiếc điều hòa hai chiều các bạn nhé. Các bạn chỉnh lên cao thì nhiệt độ nó nóng đấy. Đấy. Rồi, đúng không ạ? Và đây là các cái chế độ thổi gió lên. Đây, mode là chế độ thổi gió, đây hiện tại để thổi gió lên mặt này, đúng không ạ? Chúng ta bấm thổi vừa lên mặt rồi xuống chân này. Đấy. Xuống chân không này, sấy vừa xuống chân vừa sấy cái kính lái này các bạn này. Đấy, đây gọi là kính lái các bạn nhé. Sấy kính lái thì có tác dụng đi trời lồm ẩm thì nó bị mờ, chúng ta sẽ sấy cái kính lái đấy. Chế độ sấy kính lái không, chỉ sấy kính lái không này. Đấy. Đây là bấm cái này là sấy kính không à. Đấy, sấy kính lái không. Đấy. Ngoài ra thì có cái phím đó là phím
sử dụng gió trong hay gió ngoài thì đây là lấy gió, cái màu vàng này là gió trong này. Đấy. Khi ta bấm này thì có một cái chốt ở trong cabin, nó sẽ tự động chuyển đổi lấy gió trong và gió ngoài để chỉnh được tốc độ gió, đúng không ạ? Thì nhiều bạn cũng thường thắc mắc là khi cái trời lồm ấy thì là mở kính thì các bạn thì bật cái nhiệt độ như thế nào để là hết cái mở kính. Thì mình sau đây mình cũng giải thích luôn là khi chúng ta đi trời lồm ẩm buổi sáng sớm hoặc những hôm trời mưa thì cái sự chênh lệch giữa nhiệt độ bên trong và bên ngoài nó sẽ làm cho cái kính lái của chúng ta mờ đi, đúng không ạ? Kính lái đây mờ đi thì các bạn sẽ chỉnh cái điều khiển hòa này lên cái hướng kính chắn gió này, cái biểu tượng này này là gió sẽ chủ yếu tập trung thổi lên kính chắn gió, và chúng ta chỉnh nhiệt độ thấp nhất và chúng ta tăng cái tốc độ quạt gió lên. Thì có những người bảo là chúng ta đang bốc hơi thì chúng ta cần chỉnh chế độ nóng, nhưng thực ra không phải. Chúng ta sẽ làm cho nhiệt bốc hơi đó là do hiện tượng chênh lệch nhiệt độ bên trong và bên ngoài, thì là bên ngoài nó đang lạnh và bên trong đang nóng. Vậy chúng ta phải để nhiệt độ bên trong nó lạnh thì nó mới cân bằng được nhiệt độ được, thì nó sẽ hết mờ kính. Và cái hiện tượng mờ kính này nó nếu như các bạn chạy mà ở trên ô tô mà hiện tượng mà chúng ta làm như thế rồi mà nó không hết, kính nó vẫn mờ thì do điều hòa của các bạn kém các bạn nhé. Điều hòa của các bạn không đủ đạt độ lạnh để làm cho kính cũng rất mờ lên. Các bạn chú ý là kể cả mùa đông hay mùa hè thì chúng ta đi ô tô thường phải bật điều hòa cả không lạnh, nhưng mà cái chênh lệch nhiệt độ và chúng ta sẽ làm cho chúng ta mờ kính và khuất tầm nhìn. Về các bạn phải chú ý là chúng ta phải đi bảo dưỡng điều hòa này để đạt nhiệt độ ở các cái cửa gió thổi ra nó khoảng độ từ dưới 10 độ, khoảng dưới 8 độ, có điều hòa được tận 4 đến 8 độ trở xuống. Đấy. Thì càng đốt thì làm cho cái nhiệt độ chênh lệch giữa bên trong và bên ngoài nó ổn định thì nó sẽ không bị mờ kính. Nên có những nhiều người đã làm như thế nhưng không hết, là các bạn lưu ý là đó là do cái điều hòa của các bạn, cái lốc của điều hòa các bạn đã kém và nó sẽ không hết hiện tượng mờ kính được. Đấy, các bạn chú ý cho mình là như vậy. Đấy, nó sẽ tự động chuyển đổi này, lấy gió trong gió ngoài, rất linh hoạt, nó khác hoàn toàn điều hòa cơ. Với các bạn lưu ý cho mình là như vậy. Các bạn nên đi bảo dưỡng điều hòa, cái nhiệt độ làm sao cho nó ổn định. Và biết thế nào là lạnh thì chúng ta có thể mua cái đồng hồ điện tử ấy, chỉ có 50.000 chúng ta đút vào cái họng gió này, hoặc ra các gara người ta kiểm tra mình nhiệt độ ở họng gió thổi ra, mức gió nhỏ nhất thôi, là thổi ra là đạt được bao nhiêu độ, là chúng ta có thể biết là cái điều hòa chúng ta lốc hôm nay mà 29 độ, ngoài trời outside là 29 độ, các cửa gió là chúng ta đạt được 4 đến 8 độ là điều hòa chúng ta đạt được cái ngưỡng nhiệt độ để làm sao đó đi trời mưa chúng ta không bị mờ kính. Và các bạn thân mến, trong điều kiện là trời ví dụ trời mùa đông chúng ta không cần bật AC chẳng hạn, mà chúng ta chỉnh cái nhiệt độ lên, ví dụ như là cao lên này chẳng hạn, đấy thì là nó có hơi nóng tỏ ra. Và cái hơi nóng này là không phải là điều hòa các bạn nhé. Cái hơi nóng này tuy hơi khó chịu một chút nhưng nó là lấy hơi nóng từ cái máy vào để sấy cũng như là cái hơi nóng tận dụng, nhưng mà nó sẽ hơi nóng, nó sẽ không được dễ chịu như là chúng ta bật AC mà chúng ta để 26 độ này, là nó cái hơi nóng này làm từ lốc lạnh của ô tô. Còn nếu chúng ta tắt AC này đi thì nó vẫn có hơi nóng, nhưng mà nó hơi nóng nó là từ cái hơi nóng từ cái máy phả vào, nó hơi khó chịu. Nhưng mà chúng ta buổi sáng chúng ta lên, chúng ta bật 5 phút và chúng ta lấy cái hơi nóng này từ trong này và chúng ta sấy cho cái xe nó là sao đó nó không khí trong xe nó ấm lên. Đấy các bạn hiểu qua về các cái chức năng sử dụng điều hòa trên ô tô. Và mình khuyên các bạn nên bảo dưỡng ô tô một năm, bảo dưỡng một lần chẳng hạn, trước mùa hè, hoặc là tùy theo cái điều kiện xe của mình còn tốt. Như xe mới thì vài năm bảo dưỡng, chúng ta phải vệ sinh dàn là nóng, cũng như là thay phin lọc điều hòa. Phin lọc điều hòa thì ở trong cái cốp này các bạn nhé, tháo ra và kỹ thuật viên tháo ra vệ sinh cho các bạn. Còn dàn nóng thì ở đầu xe, chúng ta phải ra hãng hoặc ra gara thì họ mới làm được. Đấy thì mình xin có
đôi điều về cách sử dụng điều hòa ô tô, chia sẻ với các bạn. Rất mong các bạn ủng hộ bằng cách ấn đăng ký kênh, cũng như chia sẻ video nếu thấy hay cho tất cả mọi người. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin hẹn tạm biệt các bạn trong và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Cảm ơn các bạn rất nhiều.